Nguồn gốc của tên gọi Sài Gòn. Thị trấn giữa rừng, vùng đất ăn nên làm ra, cống phẩm của phía Tây là những cách lý giải của học giả về tên gọi thành phố hơn 300 tuổi. Từ đầu thế kỷ thứ 20, người Pháp đã nỗ lực tìm hiểu nguồn gốc của địa danh Sài Gòn, thành phố mà họ muốn biến thành hòn ngọc viễn đông. Nhưng cái tên dung dị, thân quen ấy, kể cả người Việt cũng đều không rõ nghĩa. Sau hơn 300 năm hình thành, phát triển, nhiều thế hệ học giả vẫn chưa thống nhất về nguồn gốc tên gọi này. Trong rất nhiều công trình nghiên cứu, Sài Gòn có 3 cách lý giải được đánh giá cao nhất. Thị trấn giữa rừng. Căn cứ vào từ Sài nghĩa là củi và gòn tức là cây bông gòn. Quyển Đại Nam Quốc âm tự vị của ông Huỳnh Tịnh Của cho nghĩa của Sài Gòn là củi gòn. Dựa theo thông tin này, học giả Trương Vĩnh Ký nói rằng tên gọi Sài Gòn được phiên âm từ Pre-No-Co của người Khmer. Giả thuyết này được ông Ký đưa ra trong giáo trình địa lý Nam Kỳ của mình. Một loạt cách gọi tương tự về địa danh Việt Miên ở Nam Kỳ phiên âm giống vậy, như Cần Giờ là từ Khan Kho, Cần Duộc là Khan Tuột, Gò Vấp là Con Pắp. Prey theo tiếng Khmer nghĩa là rừng, còn No-Co là thị trấn. Như vậy, Pre-No-Co nghĩa là một thị trấn ở trong rừng. Nghĩa rộng hơn theo phạn tự là Lâm Quốc. Vùng này trước đây là đại bản doanh của một phó vương nước Chân Lạp cũ. Dần dần người dân đọc trại từ Prey thành Rai, rồi thành Sài, từ No-Co được đọc lướt thành Kho, và từ Kho thành Ra Gòn. Căn cứ của lý giải này dựa vào việc Pre-No-Co xưa kia là rừng rậm có nhiều cây gòn được dân cư sử dụng làm củi. Học giả Trương Vĩnh Ký kể lại rằng người Khmer xưa có trồng cây gòn xung quanh đồn cây mai. Chính ông còn thấy vài gốc cổ thụ tại đó năm 1885. Sau Trương Vĩnh Ký, đốc phủ Lê Văn Phát đồng tình lý giải này. Ông cho rằng không chỉ người Khmer mà người Lào cũng gọi vùng này là rừng cây gòn thông qua từ cai ngon. Vốn dĩ ngôn ngữ Lào giống tiếng Thái nên cai ngon có nghĩa là rừng chổi cây gòn. Tuy nhiên giả thuyết này bị cho là không có căn cứ vì qua thời gian không ai tìm ra được dấu tích của một khu rừng có nhiều cây gòn tại Pre-No-Co cả, mà đó chỉ là suy đoán. Vùng đất ăn nên làm ra. Học giả nhà văn Vương Hồng Sển cho rằng không thể dựa vào ngữ nghĩa hai từ Sài Gòn hay Pre-No-Co để phân tích. Trong cuốn Sài Gòn năm xưa, cụ Vương đã dày công tra cứu hàng loạt sách báo Pháp lẫn Việt. Ngoài ra, ông đi thu thập dữ liệu từ dân gian nên rút ra cách lý giải khác. Theo Vương Hồng Sển, khi người Hoa rời Cù Lao Phố tức Biên Hòa vào năm 1773 đã tụ về vùng đất mới Chợ Lớn ngày nay. Họ nhận ra đây là nơi ăn nên làm ra cần được củng cố cho thật bền vững. Người Hoa cho đắp thêm bờ kinh cao ráo và kiên cố hơn, và gọi vùng đất này là Thai Ngon hay Thiên Gan, mà theo Hán Việt là Đề Ngạn. Đề Ngạn phát âm theo giọng Quảng Đông, nghe ra là thầy ngồn hay thì ngòn, và đó chính là âm để gọi vùng đất Chợ Lớn thời ấy. Theo thuyết này của cụ Vương thì âm Sài Gòn là từ thầy ngồn, thì ngòn mà ra. Tuy nhiên, theo Phủ Biên Tập Lục của Lê Quý Đôn viết năm 1776, có dữ kiện năm 1674 thống suất Nguyễn Dương Lâm vâng lệnh chúa Nguyễn đánh Cao Miên và phá vỡ lũy Sài Gòn. Đây cũng là lần đầu tiên hai từ Sài Gòn xuất hiện trong tài liệu Việt Nam. Điều này chứng tỏ từ Sài Gòn có trước thời điểm người Hoa đến Chợ Lớn, nên cách lý giải của Vương Hồng Sển không thuyết phục. Cống phẩm của phía Tây. Còn học giả người Pháp Louis Malleret cho rằng Sài Gòn có nguồn gốc từ tiếng Tây Ngòn nghĩa là cống phẩm của phía Tây, tức Tây Cống. Tiếng Tây Ngòn phát âm theo giọng người Hoa thành Sài Gòn. Sở dĩ ông Malleret theo thuyết này vì dựa vào dữ kiện lịch sử do Trịnh Hoài Đức chép lại. Khi Campuchia bị phân ra cho hai nhà nước thì cả hai vua đều nạp cống phẩm cho chúa Nguyễn ở Pre-No-Co. Về lý giải này của học giả người Pháp, ông Vương Hồng Sển lại cho rằng Tây Cống chỉ được người Hoa dùng sau này. Ngày trước vùng Chợ Lớn được gọi là Sài Gòn, nhưng khi người Pháp chiếm các tỉnh Đông Nam Bộ đã gọi vùng Bến Nghé là Sài Gòn vì tên Bến Nghé quá khó đọc với họ. Nguồn gốc của tên gọi Sài Gòn sẽ còn nhiều tranh luận.
Nhưng nhiều học giả nhận xét, việc không rõ thực hư như vậy càng khiến Sài Gòn hơn 300 năm càng thêm huyền bí, hấp dẫn, khơi gợi sự tò mò khi muốn tìm hiểu. Tên gọi Sài Gòn dù nguồn gốc như thế nào thì tính cách người Sài Gòn vẫn không đổi khác, vẫn là anh hai Nam Bộ đi trước đón đầu trong nhiều lĩnh vực. Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh đang chuyển mình phát triển để lấy lại danh xưng một thời Hòn Ngọc Viễn Đông, là đầu tàu cả nước trong nhiều lĩnh vực.